cảm ơn đến tất cả các bạn vì những gì các bạn đã làm được, nỗ lực trong suốt 5 năm qua. Xin chúc mừng tất cả các bạn. I can see a little bit. How many of you were here in 2008? Và tôi muốn biết là có bao nhiêu anh chị trong khán phòng này đã đến với chúng tôi năm 2008, những người nhà phân phối đầu tiên ạ. Hãy giơ cánh tay của mình lên. Hãy giơ tay mình lên. 2008. Thank you for sticking with us, for starting with us, and for doing what you've done. Và cảm ơn tất cả những gì mà các anh chị đã từ 5 năm nay làm cùng với chúng tôi, cam kết với chúng tôi và thực hiện những thành công đến ngày hôm nay. Now, how many of you are here for your first Amway meeting? Còn bây giờ thì tôi muốn được nhìn thấy những cánh tay lần đầu tiên đến một hội thảo của Amway ạ, những anh chị mới ạ. Lần đầu tiên. Wonderful. Welcome to you. We are honored that you Không, made bên the đây nè, decision rồi to đó, join giờ us. hứa đỏ nè. Và một lời chào mừng đến tất cả các anh chị với quyết định đã đến đây ngày hôm nay, đến với gia đình Amway. Welcome. Xin được chào mừng tất cả các anh chị. And I also want to make sure we recognize all of our friends who are outside the building tonight. Và tôi muốn được gửi một lời chào đến tất cả các anh chị đã không có điều kiện có mặt ở trong khán phòng này. Các anh chị đang ngồi ở bên ngoài, một lời chào. We want to express our thanks and appreciation to them as well. Vậy thì chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để dành tặng cho những anh chị đang phải ngồi bên ngoài để theo dõi chương trình này ạ. They are demonstrating the true Amway spirit. They weren't able to get inside, but they still came to the meeting. Và các anh chị có thể thấy chỉ có những con người đã hiểu rõ về hoạt động kinh doanh của chúng ta, cam kết hoạt động kinh doanh này, cho dù họ không được vào trong này nhưng họ vẫn ở lại để lắng nghe tôi chia sẻ và chia sẻ cùng với chúng ta thành công ngày hôm nay. So for all of you who are outside tonight, a special welcome and a special thanks to you for coming here to join us. Một lời cảm ơn đặc biệt dành cho tất cả những anh chị đang ngồi ở bên ngoài hội trường này, những người đang theo dõi chúng tôi qua những màn hình lớn ở bên ngoài ạ. I am so impressed with what has happened here tonight. Và tôi thật sự ấn tượng với tất cả những gì tôi đã được chứng kiến đêm nay. And I'm so impressed what you have done in this marketplace over the past 5 years. Và còn tuyệt vời hơn nữa khi tôi được nhìn thấy tất cả những gì mà các anh chị đã đạt được trong suốt 5 năm qua tại thị trường này. And we've had the opportunity with the media and with others to tell the story of what's happened in Vietnam with the Amway business. Và trong vài ngày qua thì tôi đã có rất là nhiều cơ hội để chia sẻ với những nhà phân phối và cả báo chí nữa về câu chuyện của Amway Việt Nam. And we've been able to see the wonderful performances on stage and all the information from our past 5 years. Và tất cả những gì chúng ta cùng được chứng kiến trên màn hình lớn này, những con số ấn tượng của Amway Việt Nam, những màn biểu diễn thật là tuyệt vời. Các anh chị có thể dành một tràng pháo tay lớn hơn được không ạ? And while we were able to make the announcement about new investment and about manufacturing and distribution centers. Và như ngày hôm nay ông Hào cũng đã chia sẻ với chúng tôi đã công bố thêm nhiều những hoạt động đầu tư vào thị trường Việt Nam. Nhà máy thứ hai và chắc chắn là còn thêm những cái trung tâm phân phối mới sẽ được mở ra. Và tôi muốn chia sẻ với các anh chị những con số đó và không chỉ những con số. This business is all about you. Hoạt động kinh doanh của chúng ta không nằm ở những con số đó, mà hoạt động kinh doanh này nằm ở chính anh chị, những nhà phân phối của chúng ta. Tất cả là về các anh chị. And so as we gather here tonight, I just want to spend a little time talking about some of the things that I think are important for us to remember at an anniversary. Và ngày hôm nay trong cái lễ kỷ niệm này thì tôi sẽ muốn chia sẻ với các anh chị những điều mà theo tôi nghĩ rằng cực kỳ quan trọng để chúng ta luôn luôn ghi nhớ nó. Some of the ideas that were important to help us get here to where we are. Và đó là những cái ý tưởng mà đã giúp cho chúng ta có được ngày hôm nay thành công như ngày hôm nay. And some of those ideas that are going to help us move forward to our 10th anniversary and beyond. Và tôi tin chắc rằng những điều này cũng chính là động lực sẽ giúp cho chúng ta còn tiến xa nữa trong lễ kỷ niệm 10 năm. Because there's something that is special about this business, this Amway idea that has spread around the world for the past 50 years. Và chúng ta đã biết hoạt động kinh doanh của chúng ta đang được lan tỏa trên toàn cầu đã hơn 50 năm rồi. Vậy thì chắc chắn trong hoạt động kinh doanh này phải có một điều gì đó, một ý tưởng gì đó đặc biệt. And it is something that is well worth celebrating, and it is something that is worth recognizing.
Và đó chắc chắn là điều mà chúng ta luôn luôn phải tưởng thưởng, chúng ta luôn luôn phải nhắc đến điều đó. And I want to spend my time just talking about a few of these ideas in the hopes that those of you who are just joining us for the first time will get a better understanding of what this business really is. Và nhân cái cơ hội này thì tôi cũng sẽ dành thời gian của mình để chia sẻ với các anh chị một vài những ý tưởng, đặc biệt là dành cho những người mới đến đây để các anh chị có thể hiểu rõ hơn hoạt động kinh doanh của chúng ta. And be able to fully grasp the opportunity that you have in the Amway business. Và để một lần nữa hiểu rõ hơn và nắm chắc hơn cái cơ hội kinh doanh mà chúng ta đang có được trong tay ngày hôm nay. And I put them together in a way to say there's this thing called the Amway idea. Và tôi sẽ nhắc lại một lần nữa là tối ngày hôm nay tôi sẽ nói về những ý tưởng hoạt động kinh doanh của chúng ta, hoạt động kinh doanh Amway. And it's worked for over the past 50 years and it's worked all around the world. Như chúng ta đã biết thì hoạt động kinh doanh này đã có hơn 50 năm rồi và đang trải rộng trên khắp toàn cầu. And it's working right here, right now in Vietnam. Và ở đây, nơi này đây, ngay thời điểm này chính là một minh chứng cho hoạt động kinh doanh của chúng ta. Well, the first thing we've already started to touch on, that the Amway business is all about you. It's all about people. Và điều mà tôi đã nhắc đến đầu tiên hẳn các chị còn nhớ, đó chính là hoạt động kinh doanh này tất cả nói về những nhà phân phối là chính các anh chị. Now, I learned this lesson many years ago from my father. Và tôi đã từng học được một bài học từ rất là lâu rồi từ cha của mình. And it actually happened at an event somewhat similar to this many years ago in Malaysia. Và đó là một câu chuyện cách đây khá là lâu rồi ở Malaysia. We were having a big convention and we all got together. Và đó cũng là một cái chương trình đại hội năm lớn như thế này ở Malaysia. And during the time of that visit, my father had the opportunity to meet with the Prime Minister of Malaysia. Và vào cái chuyến thăm đến Malaysia đó thì cha tôi có cơ hội để gặp Thủ tướng Malaysia. And it was a very interesting meeting between the two of them. And as you can imagine, when they got together, they talked about business issues and economic issues. Và đó là một cái cuộc gặp gỡ rất là thú vị và hai người đã chia sẻ với nhau rất là nhiều về hoạt động kinh doanh cũng như là về tình hình kinh tế. And the Prime Minister was asking that, he was saying that it was a tough time for the people of Malaysia and the economy in Malaysia. Và lúc đó thì ngài tổng thống ở bên đó thì có chia sẻ về những cái khó khăn của người dân Malaysia trong cái hoàn cảnh kinh tế rất là khó khăn như vậy. He said their economy was struggling because their greatest natural resources were copper, tin, and oil, and the prices on the global market were down. Đó là cái thời điểm mà nền kinh tế thì đang gặp rất là nhiều những cái vấn đề khó khăn bởi vì là tất cả những cái nguyên liệu thô mà Malaysia có thể xuất khẩu thì giá đều giảm xuống rất nhiều. But then he was looking to my father and said, "But you're here with a big meeting." Và lúc đó thì ngài tổng thống rất là kỳ lạ và hỏi cha tôi rằng là tại sao con còn đến đây và làm một cái lễ kỷ niệm lớn như thế này. All these people are coming together and your business is very successful. Và tôi thấy rằng là tất cả mọi người đến đây đều rất là vui vẻ để chia sẻ và chúc mừng cho cái thành công của tất cả. And the Prime Minister said, "Why is that?" Và ông cảm thấy rất là tò mò là tại sao điều đó lại có thể xảy ra. And my dad said, "Mr. Prime Minister, you may think the greatest natural resources of your country are copper, tin, and oil. Và lúc đó thì cha của tôi có nói rằng là ngài có thể hình dung rằng là tài sản mà theo ngài đánh giá là quý giá nhất đó là than, đó có thể là thiếc ở đất nước của ngài. But in Amway, we believe the greatest natural resources of your country are the people of your country, and we invest in people." Thế tuy nhiên ở trong Amway này thì chúng tôi đánh giá là cái nguồn lực tự nhiên mà quý giá nhất của quốc gia ngài đang có, đó chính là nguồn tài nguyên về con người và chúng tôi đầu tư vào đây chính vì nguồn tài nguyên này. And the same thing is true today right here. Và điều đó vẫn đúng ở đây ngày hôm nay. Right? We made an announcement that we're investing in a new manufacturing facility. Chúng ta vừa mới nhắc đến cái khoản đầu tư tiếp theo của chúng tôi để mở rộng hoạt động sản xuất tại thị trường Việt Nam. And that's factual, that's true. Và điều đó là thật. But we're really investing in you and your future. Nhưng mà những gì mà chúng tôi đang đầu tư ngày hôm nay thật sự tất cả đều dành cho anh chị vì tương lai của chúng ta và vì tương lai của anh chị. So the Amway business is about people and it's about all people. Và hoạt động kinh doanh của chúng ta đó chính là hoạt động kinh doanh giữa con người với con người. Nhân tố con người được nhắc đến nhiều nhất trong hoạt động kinh doanh này.
In the very early days of Amway, there were a lot of consultants who would look at the business to say, you need to focus our sponsoring. We need to find the right people. Vào những cái ngày đầu của hoạt động kinh doanh Amway này thì có rất là nhiều những cái người tư vấn đã đến để làm việc và theo dõi hoạt động kinh doanh của Amway, và họ nói rằng là chúng ta nên tập trung vào bảo trợ một nhóm người thôi. Hãy xác định xem ai là người phù hợp nhất với hoạt động kinh doanh này. And they would try to talk to my dad and Jay about giving prospects a test to see if they would be the right fit for Amway. Và cái lời tư vấn của họ dành cho cha tôi cũng như là ngài Jace vào thời điểm đó là hãy cho những cái nhà phân phối mới làm một cái bài test để xem rằng họ thật sự là người phù hợp với cái hoạt động kinh doanh này hay không. And these people would say that way you can make sure you bring in the right ones who really understand the business. Và vào cái lúc đó thì lời khuyên của họ để khiến cho công ty Amway của chúng ta sẽ có được những cái con người phù hợp nhất, những con người tốt nhất. And you can save time and be much more efficient. Và bằng cách đó thì liệu rằng Amway có thể là tiết kiệm được rất nhiều thời gian và công sức hay không? But my dad and Jay never listened to them. Thế nhưng mà hai nhà đầu sáng lập đã không bao giờ nghe những lời tư vấn đó. Because this is not a business that tries to figure out how to keep people away. Bởi vì hoạt động kinh doanh của chúng ta không phải là hoạt động kinh doanh làm thế nào để giữ những cái con người ở ngoài hoạt động kinh doanh này. This is a business that wants to bring people together. Hoạt động kinh doanh Amway của chúng ta để giúp cho càng nhiều người đến được với hoạt động kinh doanh này càng tốt. Right? And it doesn't matter. It doesn't matter what your background is. Và cho dù nền tảng của các anh chị là gì đi chăng nữa, It doesn't matter if you've ever been in business before. và cho dù là chưa bao giờ các anh chị tham gia một hoạt động kinh doanh nào trước đây, This doesn't matter if you're familiar with Amway or if this is the first time you've ever heard about us. và chẳng quan trọng gì cho dù các anh chị đã biết về Amway hay đây là lần đầu tiên chúng ta nghe về Amway. The Amway opportunity is available to everybody. Bởi vì hoạt động kinh doanh Amway này có giá trị và được tạo dựng giá trị đó bởi tất cả các anh chị, tất cả chúng ta. And we're just thrilled that you're here to be together to hear about it. Và đó chính là lý do vì sao tất cả chúng ta có mặt ở đây đêm nay để cùng chia sẻ những điều vừa rồi. So that's the first key thing for all of us to remember. Và đó là điều đầu tiên mà tôi muốn nhắn nhủ để tất cả chúng ta luôn luôn ghi nhớ. Make sure you keep the opportunity available to everyone you meet. Đó là hãy luôn đảm bảo rằng cái cơ hội kinh doanh này có thể đến được tất cả những người mà chúng ta có thể tiếp cận với họ. Because Amway is more than what you see on the outside of a person. Bởi vì Amway là hơn cả những gì chúng ta có thể nhìn từ bề ngoài của con người. What we want to do is connect with an individual from the inside out. Bởi vì khi chúng ta nói đến sự liên kết giữa mỗi cá nhân với nhau, chúng ta nói về những điều bên trong trái tim của họ. And we want to connect with their hearts Và chúng ta muốn trái tim kết nối với trái tim. and make sure they know that we believe in them. Và hãy làm cho họ thấy rằng chúng ta tin tưởng vào họ. Right? So help us do that. Và hãy giúp chúng tôi làm được điều đó. The second thing I think is important for all of us to remember is that we believe if you're in a tough situation, you're not stuck there. Và một điều thứ hai mà tôi muốn nói đến các anh chị một điều rất quan trọng, đó là vào những cái thời điểm khó khăn thì chúng tôi tin rằng chúng ta có thể vượt qua được tất cả những khó khăn đó. People have joined the Amway business for all different reasons over the years. Chúng ta biết rằng mỗi người đến với hoạt động kinh doanh này với một lý do khác nhau. Sometimes people are very successful in life and they see this opportunity and they join it and they're successful. Có những người thì chúng ta đã rất là thành công trong cái công việc truyền thống của mình hoặc là trong cuộc sống, và chúng ta đến với Amway này và chúng ta thành công hơn nữa. But many other times people have not been successful in life. Thế tuy nhiên có rất là nhiều người không thành công trên con đường mà họ đang đi hiện nay. And they're unsure of their future. Và họ bắt đầu có những cái lo lắng về tương lai của họ. And they're looking for an opportunity that can help them get from where they are to where they want to be. Và họ đang tìm kiếm một cái cơ hội để giúp họ đạt được những gì mà họ đang mong muốn. And that's exactly what the Amway business is for. Và đó chính là những gì mà Amway của chúng ta về cơ hội kinh doanh này có thể làm được. And that step from where you are to where you want to be is a decision only you can make. Và tất cả cái chặng đường từ vị trí của các anh chị ngày hôm nay đến nơi mà các anh chị muốn đến, tất cả phụ thuộc vào quyết định của các anh chị. At the media interview today, I was asked about all the people who joined the business and how can we guarantee their success.
Và trong cái buổi họp báo ngày hôm nay thì có một phóng viên có hỏi tôi rằng là với tất cả những anh chị mà đến hoạt động kinh doanh này, làm sao để đảm bảo rằng họ có thể thành công được? And I said, well, certainly we can't guarantee anybody's success. It's up to the individual. Và lúc đó thì câu trả lời của tôi là tôi không thể nào tôi đảm bảo rằng tất cả mọi người sẽ có thể thành công, bởi vì điều đó và quyết định đó phụ thuộc vào bản thân mỗi người. But I also had to remind them that we don't define success for you. Only you can define that. Và tất cả những thành công của chúng ta chỉ có thể được định hình và định nghĩa bởi chính các anh chị mà thôi. Và tôi muốn nhắc lại một lần nữa điều đó. And that in the Amway business, people join us for many different reasons. Và như chúng ta đã thấy, tất cả mọi người đến Amway này đều có một lý do khác nhau. Some people have modest short-term goals. Other people have big long-term goals. Có những anh chị đến với những cái mục tiêu ngắn hạn thôi, nhưng cũng có những người có những ước mơ lớn với những cái mục tiêu rất lâu dài. But either way, this is a business that's available to you. Nhưng mà cho dù là lý do các anh chị đến với Amway là gì thì tôi tin rằng hoạt động kinh doanh này vẫn sẽ tạo ra giá trị cho các anh chị. Whatever your goal may be. Cho dù là mục tiêu của anh chị là gì đi chăng nữa. And that we trust the Amway business will be a vehicle to get you from where you are to where you want to go. Và tôi tin chắc chắn rằng Amway, cơ hội kinh doanh Amway này sẽ là phương tiện đưa các anh chị từ vị trí ngày hôm nay đến nơi mà các anh chị muốn đạt được. Right? But that is a journey that only you can decide. Tuy nhiên cái con đường đó, cái cuộc hành trình đó chỉ có các anh chị nắm được quyền quyết định mà thôi. And that is a journey that only you can do. Và đó cũng chỉ là cái chặng đường mà các anh chị phải đi. We cannot build the Amway business for you. Bởi vì chúng tôi không thể làm thay hoạt động kinh doanh này cho các anh chị được. You have to do the hard work to build your Amway business for yourself. Và các anh chị phải nỗ lực hơn nữa để xây dựng hoạt động kinh doanh này cho chính bản thân mình. But we want you to know that we believe you can do it. Nhưng mà có một điều tôi muốn khẳng định các anh chị rằng là chúng tôi tin tưởng rằng các anh chị có thể làm được điều đó. You can do it. Các anh chị có thể làm được. The third critical idea that we share is that we believe people can achieve individual freedom through owning a business of their own. Và một điều thứ ba mà tôi muốn chia sẻ với anh chị về một ý tưởng, đó là về sự tự do cá nhân, những gì mà chúng ta có thể làm được với hoạt động kinh doanh này. Now this is not that different or unique of an idea. Và đây thì không phải là một cái ý tưởng gì đó quá là đặc biệt. Many people and many businesses would agree with that. Có rất là nhiều cái mô hình kinh doanh và những cái cơ hội kinh doanh có thể làm được điều này và nói những điều này. But the uniqueness of the way we believe it is that we want to make sure the cost is down so that everyone has the ability to join the business and start their own business. Nhưng mà cái điều đặc biệt mà chúng tôi tin tưởng rằng là đó là cách thức vận hành của hoạt động kinh doanh của chúng ta, khi chúng ta cố gắng giảm những cái chi phí đầu vào của các anh chị để các anh chị có cơ hội tiếp cận với thành công nhanh hơn. We wanted to make sure that business opportunities were available to all people, even if they didn't have money to start a business of their own. Bởi vì chúng tôi muốn rằng hoạt động kinh doanh này có thể đến được với càng nhiều người càng tốt, đến được với tất cả mọi người cho dù là họ không có tiền. But if they just had a dream, were willing to set a goal, and were willing to work hard, that we wanted to be able to provide that business opportunity. Chỉ cần họ có một ước mơ và họ sẵn sàng chiến đấu cho ước mơ đó, đạt được mục tiêu của mình thì chúng tôi sẽ đem cơ hội này đến cho tất cả những người đó. You know, as we were driving around the city and coming to the event tonight, I saw a lot of people doing business. Và ngày hôm nay khi mà tôi trên đường đến với cả cái buổi đại hội của chúng ta thì chúng tôi nhìn thấy rất là nhiều người trên đường họ đang làm những công việc kinh doanh. And I began to think of how all those people have to pay for their space or for their product. Và lúc đó thì tôi bắt đầu đặt ra cho mình một cái câu hỏi là không biết là họ phải đầu tư bao nhiêu cho cái mặt bằng đó và những cái chi phí về sản phẩm đó. And all the costs and all the risks that are associated with those businesses. Và hẳn là các anh chị cũng thể hình dung được tất cả những cái chi phí cũng như là rủi ro mà họ phải chịu. But our idea was to make the cost as low as possible and the risk as low as possible, so everyone could have the opportunity to experience that personal freedom. Và đó chính là lý do mà cơ hội kinh doanh của chúng ta trở nên đặc biệt. Làm sao để tất cả những cái đầu tư, cái vốn của chúng ta phải bỏ ra và những cái rủi ro của chúng ta thấp nhất để tất cả mọi người đều có thể tiếp cận cơ hội kinh doanh này.
because we recognize that a lot of people want to have success. Bởi vì chúng tôi biết rằng và chúng tôi tưởng thưởng cho tất cả những ai mà họ luôn luôn muốn thành công. And they want to have a business of their own. Và họ muốn có một cái cơ hội kinh doanh để làm được điều đó. But they just don't have the money to do it. Nhưng mà họ không có tiền để làm được điều đó. And again, we want to welcome those people to this business. Và một lần nữa tôi xin được nhắc lại rằng Amway chào đón tất cả những người đã đến với hoạt động kinh doanh của chúng ta. And to say that through your hard work and your determination, you can get there. Và đó chính là những gì mà chúng ta đã nỗ lực làm việc và cố gắng trong suốt thời gian qua để làm được điều đó. Isn't it interesting how every banker in the world or every person in the world wants to be your friend once you have money? Và các anh chị có thể hình dung là một điều tuyệt vời khi mà tất cả mọi người trên thế giới này muốn trở thành bạn bè và làm ra những cái đồng tiền cùng với nhau không ạ? My father used to joke about that a lot. Once Amway became successful, everyone in the area wanted to take him out and buy him a lunch. Everyone wanted to take him out to lunch and buy him lunch. Và một điều mà cha tôi luôn thường đùa với cả chúng tôi rằng là đến một ngày nào đó khi mà Amway của chúng ta đủ thành công rộng lớn trên thế giới này thì ai cũng muốn mời người khác đi ăn trưa cùng mình ạ. But why was it that in the early days when he didn't have any money, nobody offered lunch then? Thế nhưng mà không phải là lúc nào chúng ta làm được điều đó vào cái thời điểm ban đầu thì đâu có ai có tiền để mời người khác đi ăn trưa đúng không ạ? Nobody wanted to invest in him until there was money there. Và có rất là nhiều người sẽ nói rằng là tại sao lại phải đầu tư tiền như vậy trong khi là bản thân mình cũng chưa có tiền. And that's so true in life in so many situations. Và đó chính là những cái thực tế mà đang diễn ra trong cuộc sống của chúng ta. But we want to invest in you now. Nhưng mà chúng tôi muốn đầu tư vào các anh chị ngay thời điểm này. Because we believe you can move forward and you can be successful. Bởi vì chúng tôi tin rằng các anh chị sẽ tiến rất xa và thành công hơn nữa. And we believe that in the Amway business, there's no limit to the success that you can achieve. Và chúng tôi tin tưởng rằng ở trong Amway này không có giới hạn nào cho sự thành công mà các anh chị có thể đạt được cả. When you look at the executive diamonds that we had on stage here today, Lúc nãy thì chúng ta đã được nhìn thấy tất cả những viên kim cương của Amway Việt Nam đứng ở trên sân khấu này. it's amazing to see the steps that they've taken, the success that they have earned. Và thật là tuyệt vời khi chúng ta nhìn lại cái chặng đường mà họ đã đạt được đến thành công ngày hôm nay. But I want you to remember something. Nhưng mà tôi muốn các anh chị hãy nhớ một vài điều sau đây. You could be on this stage just like them. Là tất cả các anh chị có thể đứng ở trên này giống như những diamond của chúng ta. Right? We have not put a limit of how many people can go diamond or executive diamond. Bởi vì trong Amway này chúng tôi chưa bao giờ giới hạn rằng bao nhiêu người có thể trở thành diamond cả. The opportunity is available to everybody if you do the work that they did. Bởi vì là cơ hội này dành cho tất cả các anh chị nếu như các anh chị làm được những điều giống như họ. We don't limit the opportunity to a few. Chúng tôi không giới hạn cái cơ hội này. We make sure we expand the opportunity to everybody. Mà chúng tôi luôn luôn cố gắng làm sao mở rộng hơn những cái cơ hội này dành cho tất cả mọi người. And we want to make sure that in that process we keep this business simple so everybody can do it. Và trong suốt cái quá trình đó thì chúng tôi luôn luôn cố gắng làm sao để hoạt động kinh doanh này đơn giản nhất để mọi người đều có thể làm được. Many years ago, I was assigned to Amway in England, and I was the general manager there. Và tôi nhớ lại cái thời gian trước đây khi mà tôi có một cái nhiệm vụ đó là trở thành giám đốc điều hành của Amway ở Anh. And in talking to one of our distributor leaders there, he said, you know, the Amway business is not, it's a simple business, but it's not easy. Và có một nhà phân phối thì có gặp tôi và nói rằng là tức là hoạt động kinh doanh của Amway này thì nó không khó nhưng mà không hề đơn giản. And I began to reflect on that. Và lúc đó thì tôi bắt đầu phải suy nghĩ về những cái điều này. The Amway business, like any business, is going to be full of hard work. Bởi vì là tôi thấy là tất cả các hoạt động kinh doanh thì đều phải nỗ lực rất là nhiều, phải cố gắng rất là nhiều. You're going to have to work hard to be successful. That's the story of life. Và trong cuộc sống này thì hẳn là ai cũng đồng ý rằng chúng ta đều phải nỗ lực để có thể thành công đúng không ạ? But the beauty of the Amway business is that it is indeed a simple business. Thế nhưng mà cái điều tuyệt vời nhất ở trong hoạt động kinh doanh của chúng ta đó là chúng ta cố gắng làm cho hoạt động kinh doanh Amway này nó đơn giản hết mức có thể. And the beauty of the business is in its simplicity. Và một lần nữa tôi xin nhắc lại, đó chính là điều đơn giản trong hoạt động kinh doanh của chúng ta. So let me explain what I mean by that. Và tôi sẽ giải thích rõ hơn với các anh chị bây giờ. You heard we're going to build a new manufacturing facility.
Các anh chị đã thấy rằng chúng tôi đã có cái kế hoạch để chuẩn bị xây nhà máy thứ hai rồi. I'll just let you know, you do not have to worry about designing it. Và các anh chị có bao giờ phải lo lắng về cái thiết kế của nhà máy thứ hai không ạ? You don't have to worry about paying for it. Và các anh chị cũng chẳng phải lo lắng về cái khoản đầu tư cho cái nhà máy đó. You don't have to go through and think of where it should be located. Và các anh chị cũng chẳng cần phải quan tâm xem là liệu cái nhà máy đó đặt ở đâu là phù hợp nhất. Let us worry about that. Bởi vì chúng tôi đã lo cho tất cả những điều đó rồi. And as we look for it, right, let us worry about it. Tất cả chúng tôi đã làm những công việc đó cho anh chị rồi. Amway, the Vietnam market is growing and dynamic, and it's going to be very competitive in the years ahead. Và Amway Việt Nam của chúng ta đã phát triển cực kỳ nhanh, cực kỳ mạnh và sẽ còn tiến xa hơn nữa trong những năm gần đây. But let us worry about that. Nhưng mà hãy để chúng tôi lo về những cái điều đó. We'll do the market research. We'll check things out. Bởi vì chúng tôi đang theo dõi những điều đó và chúng tôi đang làm những cuộc khảo sát thị trường để xem thị trường Việt Nam của chúng ta đang như thế nào. And we hire all the research and development professionals and the doctors and the scientists to develop those products to make sure that they're going to be the best in the marketplace in the future. Và hơn nữa chúng tôi đang thuê những con người hàng đầu, những bác sĩ, những tiến sĩ giỏi nhất để nghiên cứu những cái sản phẩm tuyệt vời để đảm bảo rằng những sản phẩm của Amway đưa đến tay các anh chị luôn luôn dẫn đầu thị trường. Yeah, right? Có đúng không ạ? Let us spend all the money to do that. Và chúng tôi vui lòng để trả tiền cho tất cả những cái điều đó. Let us take all the risk of hiring those people and doing that work. Và chúng tôi sẽ chịu tất cả những cái rủi ro đó thay cho các anh chị. And I want to encourage you to keep it simple. Và một lần nữa tôi muốn động viên và chia sẻ với các anh chị rằng hãy đảm bảo là cái hoạt động kinh doanh của Amway này nó đơn giản hết mức có thể. Stay focused. Find a new customer. Talk to them about the products. Sell them a product. Và chỉ đơn giản là tập trung tìm những khách hàng mới, chia sẻ cái sản phẩm và cơ hội kinh doanh này với họ. Find a prospect, somebody who's interested in the business opportunity, and tell them about the business. Tìm những cái ứng viên tiềm năng và chia sẻ với họ về cơ hội kinh doanh Amway này. And then if they're interested, sponsor them into the business. Và nếu như họ cảm thấy hào hứng với cái hoạt động kinh doanh của chúng ta thì hãy bảo trợ cho họ. And then go find a new customer and go find another prospect. Và tiếp theo đó thì chúng ta lại tìm kiếm những khách hàng mới và tìm kiếm những ứng viên tiềm năng mới. And then help those that you sponsor find customers and prospects. Và sau đó thì hãy giúp cho những người mà các anh chị đã bảo trợ có thể tìm được khách hàng mới và ứng viên mới cho bản thân họ. And those who are most successful in the Amway business Và đó chính là những gì đảm bảo cho cái thành công của anh chị trong hoạt động kinh doanh này. have stayed focused on those two things day after day and year after year. Và đó là những gì mà chúng ta cần phải luôn luôn tập trung làm ngày qua ngày, năm qua năm và chúng ta sẽ đi đến thành công. And through the simplicity of the business, they have become very successful. Và với tất cả những gì đơn giản như vậy thì các anh chị có thể đi đến thành công. So many times we want to make it complicated. Và hẳn là các anh chị nghĩ rằng là một lúc nào đấy liệu nó có làm trở nên phức tạp hơn không ạ? Life is complicated enough. Don't make it any more difficult than we need to. Nhưng mà chắc chắn là không rồi, bởi vì cuộc sống của chúng ta đã quá phức tạp rồi và không cần phải làm nó phức tạp thêm nữa. And when it comes to those business issues, let us worry about the complexity. Và đó là lý do vì sao hoạt động kinh doanh của Amway của chúng ta, các anh chị luôn luôn cảm thấy thoải mái bởi vì tất cả những điều mà đáng lo ngại thì công ty lo hết rồi. While you stay focused on the simple things of moving your business forward, servicing your customers and your prospects. Và tất cả những gì mà các anh chị cần phải tập trung là những điều đơn giản nhất để đưa các anh chị đến thành công, đó chính là 3S, là bán hàng, là bảo trợ và chăm sóc khách hàng. And it's those things, right? And it's those things that bring us the personal freedom through this business opportunity and make it available to everybody. Và đó chính là lý do vì sao mà Amway có thể đem đến cho chúng ta sự tự do cho mỗi con người và đem những giá trị này đến cho tất cả mọi người. Well, the fourth idea I want you to think about is the fact that in this business we're better being in it together. Và điều thứ tư mà tôi muốn nói với các anh chị ngày hôm nay đó là lý do vì sao mà hoạt động kinh doanh này chúng ta luôn luôn nói đến sự cộng tác. And that this spirit of partnership is an important element.
Bởi vì tinh thần cộng tác chính là một trong những cái giá trị tuyệt vời nhất mà hoạt động kinh doanh này cần phải có. Now we have to remember, like I just said, that it's your business and you're the one who's going to have to do the work because nobody else can build it for you. Và hẳn là các anh chị thấy rằng là chúng ta vừa mới nói đến rằng hoạt động kinh doanh này là của mỗi anh chị và không ai có thể làm thay các anh chị được. But we also want to assure you that you are not alone. Nhưng mà có một điều tôi muốn chia sẻ với anh chị và khẳng định với anh chị là các anh chị không bao giờ đơn độc trong hoạt động kinh doanh này cả. You have an upline that will support you and mentor you and teach you. Bởi vì chúng ta có những người tuyến trên, những người luôn luôn sát cánh cùng với anh chị, chia sẻ với chúng ta và giúp chúng ta vượt qua những khoảnh khắc khó khăn. And you have leaders that you can look to throughout the Amway business for their stories of success. Và chúng ta có rất là nhiều những cái người thủ lĩnh đã rất thành công và chúng ta học được rất nhiều từ những cái câu chuyện chia sẻ của họ. And we can learn from each and every one of them and maybe their situation fits with my situation. Và chúng ta luôn luôn lắng nghe những câu chuyện đó bởi vì biết đâu đấy trong câu chuyện đó các anh chị sẽ tìm thấy cách giải quyết cho cái tình huống mà chúng ta đang gặp phải. And maybe there's something you can learn from somebody else's story that can help you with your story. Và biết đâu đấy chúng ta sẽ biến tất cả những gì chúng ta học được để khiến cho câu chuyện của họ một ngày nào đó sẽ trở thành câu chuyện của anh chị. You have it right. Anh chị có thể làm được không ạ? You have your own business, but you're not alone. Hãy nhớ rằng chúng ta mặc dù làm công việc kinh doanh để cho bản thân mình nhưng không bao giờ các anh chị đơn độc cả. Now, sometimes that's a difficult concept because many people don't think instinctively of partnerships. Tuy nhiên thì có đôi lúc là chúng ta cảm thấy rất là mơ hồ và cảm thấy khó để nói rõ xem cộng tác là như thế nào. A lot of people, when they think of being an entrepreneur, they want to be all alone. They want to do it all by themselves. Và hẳn là chúng ta thấy rằng là khi mà khởi nghiệp thì có rất là nhiều người thì không muốn làm chung với ai cả. Họ muốn nắm chắc cái cơ hội kinh doanh đó và họ muốn làm một mình. But I, for one, when I'm working, am grateful for all the help I can get. Thế nhưng mà tại sao lại phải làm như vậy? Nếu như chúng ta có được tất cả sự hỗ trợ của mọi người thì tại sao lại phải làm một mình? I'm thankful for all the people I can talk to and learn from. Và chúng ta hãy cảm ơn tất cả những gì mà người khác chia sẻ với chúng ta và tất cả những gì mà người đó có thể dạy dỗ cho chúng ta. But it's funny to me how many times people don't grasp that or don't understand that. Thế nhưng mà có rất nhiều người và chắc chắn sau này cũng rất nhiều người sẽ không thể hiểu được cái điều đó đâu. I've done a number of interviews with media people and they would say, now you're the co-CEO with Steve Andel. The two of you work together, right? Và tôi nhớ rằng là có một cái nhà báo thì trước đây khi mà nói chuyện với cả cha tôi thì có nói rằng là vào cái thời điểm đấy ông là cái người đồng sáng lập, cái người làm cùng với cả Jeff Van Andel. And they immediately would ask the question, what do you do when you disagree? Và cái câu hỏi mà nhà báo đó ngay lập tức đặt ra cho cha tôi là thế thì lúc mà hai ông mà có những cái bất đồng ấy thì chuyện gì sẽ xảy ra đây? They immediately go and assume that we would not be together. Và họ nghĩ ngay rằng là nếu như mà có những cái bất đồng đấy xảy ra thì chắc chắn hai người này không thể làm việc cùng với nhau nữa. And I say it's simple. If we disagree, we just keep talking and learning until we agree. Và lúc đó thì tôi nói rằng là cho dù có những cái bất đồng ấy thì chúng tôi sẽ cũng chỉ nói chuyện với nhau thôi và mọi thứ sẽ được giải quyết. Now maybe that's easy for us because we had the great example of our fathers doing that. Và tôi làm được điều đó bởi vì là tôi có được tấm gương rất là tuyệt vời từ cha tôi và người đồng sáng lập. My father and Jay Van Andel built the business together for a lifetime. Và các chị có thể thấy là cha tôi đã cùng với ngài Jeff Van Andel cùng nhau làm việc, cùng nhau xây dựng ra tất cả. And they had good times and they had tough times, but they always moved through it together. Họ đã có những cái khoảng thời gian rất là tuyệt vời và cũng có những cái lúc rất là khó khăn trên cái con đường kinh doanh đó. Nhưng điều quan trọng là luôn luôn họ ở cùng nhau. And I remember when people would ask my father about it, they said, what was... Và tôi sẽ nói lại cái cách mà cha tôi đã trả lời cái câu hỏi đó cho các anh chị ngày hôm nay. When people would ask them, they say, what's the secret of your partnership? How can you still stay together after all these years? Và cái câu hỏi mà được đặt ra đó là cái bí mật của cái sự cộng tác giữa hai ông là gì khiến cho hai người có thể làm việc với nhau lâu dài như vậy? Didn't you ever get mad at the other person when something went wrong? Giống như là chúng ta, các anh chị có thể đặt câu hỏi là liệu chúng ta có cưới một người khác khi mà các anh chị gặp vấn đề với cả người chồng hoặc người vợ của mình không ạ? And Dad said, no, we didn't get mad at each other. We didn't get mad at each other. We figured out how to work together. Xin lỗi các anh chị. Giống như là hai ông có phải là hai ông đã có một cái mối liên kết giống như là đã lấy nhau không vậy?
thì cha tôi có nói rằng là chúng tôi không phải là có cái mối quan hệ như vậy, mà chúng tôi đảm bảo rằng chúng tôi làm việc cùng với nhau, hiểu nhau để có thể phát triển hơn nữa. And whenever they had a problem, they didn't point the finger and try to blame the other person. Và khi mà những cái vấn đề xảy ra thì chúng tôi không bao giờ chỉ tay vào nhau và nói rằng là đó là lỗi của anh. And Dad thought that. I think the secret is when something went wrong, I never blamed Jay and said, I told you so. Và cha của tôi đã nói rằng là cái bí mật theo tôi ở trong cái mối quan hệ của chúng tôi đó chính là chúng tôi không bao giờ đổ lỗi cho nhau. But we would always work together to address the challenge and fix it. Mà chúng tôi luôn luôn làm việc cùng với nhau, chia sẻ cùng với nhau để tìm ra những cái thách thức đó và chúng tôi sẽ cùng nhau vượt qua nó. So in the Amway business, you have the resources to come together to fix and deal with the challenges that you face in business. Và cũng như bản thân các anh chị thôi, trong hệ thống của chúng ta khi vấn đề xảy ra, các anh chị có nguồn lực và tất cả những cái cơ hội để có thể cùng nhau vượt qua những cái khó khăn đó. And we believe we're better when we work together. Và tôi tin tưởng ở một điều là nếu như chúng ta có thể làm việc cùng nhau thì mọi thứ sẽ trở nên tốt đẹp và dễ dàng hơn rất nhiều. So I think it's the fourth element that's important to the Amway idea. Và đó chính là cái điều thứ tư mà tôi nghĩ rằng rất quan trọng hoạt động kinh doanh này mà tôi muốn chia sẻ với anh chị. Well, the last thing I want to talk about to remind all of us who've been here for the past 5 years and to share with all of you who are here for your first meeting. Và điều cuối cùng mà tôi muốn chia sẻ với anh chị trong cái lễ kỷ niệm 5 năm này, chúng ta hãy cùng chia sẻ và nói với những cái người mới của chúng ta. That in this business we are committed to a set of values, to the founders' fundamentals and the values of this business that have held us together for the past 50 years. Và đó là cái điều mà tôi cũng như là tất cả những nhà đồng sáng lập đã nói đến, đó là 4 nguyên tắc của 2 nhà đồng sáng lập và 6 giá trị cốt lõi mà chúng ta luôn luôn nói đến trong hơn 50 năm qua. That have connected with people from all over the world. Điều đó đã giúp nối kết tất cả những con người trên thế giới này lại. And have stood the test of time. Và điều đó đã vượt qua tất cả những cái thời gian khó khăn nhất. When we asked my dad and Jay about it, they said there's really these 4 things that are important. Và lúc đó thì khi mà tôi hỏi cha tôi cũng như là ngài Jay thì luôn luôn 4 cái điều được nhắc lại. In the Amway business, it was about freedom. People wanted to be able to determine their future and have choices in their life. Điều đầu tiên đó chính là tự do, bởi vì ai cũng muốn có được sự tự do và trong hoạt động kinh doanh này họ có thể có được sự tự do đó. And it was about family because usually what they wanted to do was improve the lives of their family and especially their children. Và điều thứ hai chúng ta nhắc đến đó chính là gia đình, bởi vì tất cả những gì mà chúng ta đang làm ngày hôm nay để giúp cho gia đình mình có được một cuộc sống tốt đẹp hơn. And they wanted people to be hopeful in the Amway business. Like I said earlier, if they were in a tough spot, that they could move through it to get to a better place. Và chắc chắn là chúng ta phải nhắc đến sự hy vọng nữa. Hy vọng sẽ giúp cho chúng ta từ những cái điểm khó khăn của ngày hôm nay đạt đến những gì mà các anh chị mong muốn. And that everybody would simply want to be fairly rewarded for the work that they do. Và hẳn là ai cũng mong muốn sẽ được tưởng thưởng, sẽ được ghi nhận phù hợp và chính xác với những gì mà chúng ta đã nỗ lực. And in essence, those 4 things, those founders' fundamentals as we call them, have held this business together around the world and over the past 50 years. Và đó chính là điều mà tôi nghĩ rằng 2 nhà đồng sáng lập đã làm được, đó là 4 nguyên tắc của 2 nhà đồng sáng lập đã giúp cho hoạt động kinh doanh này phát triển không ngừng trong hơn 50 năm qua. And we believe Và tôi tin rằng when we gather at a 5-year anniversary like this, it's those values that will keep us together and moving forward to our 10th anniversary, our 20th anniversary, and far beyond that. và tôi biết rằng những điều đó cũng chính là điều sẽ giúp chúng ta tiếp tục gắn kết và phát triển hơn nữa để hướng đến kỷ niệm 10 năm, kỷ niệm 20 năm và lâu hơn nữa. And that's why we believe so strongly in your future and your potential. Và đó chính là lý do vì sao mà tôi rất tin tưởng vào tương lai và sự thành công của anh chị có thể đạt được. Because we've demonstrated that this business stands the test of time. Bởi vì tôi biết rằng cái hoạt động kinh doanh của chúng ta có thể vượt qua được tất cả những cái giai đoạn khó khăn nhất, những thời điểm khó khăn nhất. And it was designed to do that from the very beginning. Và chúng tôi đã luôn luôn cố gắng và khao khát để làm được điều đó kể từ những ngày đầu tiên. I'm happy to report that my father is 87 years old today and doing pretty well. Và các anh chị có thể thấy là như cha tôi thì cha tôi đã 87 tuổi rồi và ông vẫn đang làm việc cực kỳ tuyệt vời như ngày hôm nay. But as some of you may know,
his partner, Jay Vanando, passed away in 2004. Và hẳn là cũng nhiều anh chị biết rằng là vào năm 2004 thì một trong hai nhà đồng sáng lập đó là ông Jay Vanando thì đã qua đời. And at the time when Jay passed, we were reflecting on some of the funny things that he said. Và vào cái thời điểm đó thì chúng tôi phải đối mặt với một số vấn đề. He was at a meeting once and somebody said, Jay, what's going to happen to the business if you or Rich die? Đó là một cái câu hỏi mà khi mà trong một buổi hội thảo thì một người đứng lên và hỏi là ông Jay ơi, nếu như mà điều gì sẽ xảy ra hoạt động kinh doanh của chúng tôi nếu như mà Rich qua đời? And Jay was very serious when he looked back at him and said, what do you mean if I die? It's going to happen. Và lúc đó thì một trong hai nhà đồng sáng lập của chúng ta nhìn rất là nghiêm trọng với cái người đàn ông đó và hỏi rằng là tại sao ông lại hỏi một cái câu hỏi là nếu mà tôi chết thì chuyện gì sẽ xảy ra? Now this seems like a terrible subject to talk about at an anniversary celebration, doesn't it? Và các anh chị có vẻ là các anh chị đã cảm thấy rằng đây không phải là một cái chủ đề phù hợp để nói trong một cái lễ kỷ niệm như thế này. But I think it's important to recognize that Dad and Jay knew from the beginning that they wanted to build a business that would last beyond their lifetime so that new people could join and build it for their lifetime. Thế nhưng mà có một điều mà tôi muốn chia sẻ với các anh chị, đó là ngay từ những cái ngày đầu tiên của Amway này thì hai nhà đồng sáng lập đã hình dung rằng cái cơ hội kinh doanh này sẽ giúp cho các anh chị có thể xây dựng được hoạt động kinh doanh cho bản thân các anh chị. Một mình các anh chị làm được cái điều đó thôi. For your lifetime. Bởi vì các anh chị sẽ làm cái điều đó trong cuộc sống của mình. That's why these values are so important, and that's why we're so committed to preserving them and building upon them as the foundation of this business. Và đó chính là lý do vì sao mà chúng tôi luôn luôn nhắc đi nhắc lại cái điều đó và luôn luôn cố gắng tập trung vào những giá trị đó để xây dựng một cái nền tảng thật là vững chắc cho anh chị bởi 4 nguyên tắc của hai nhà đồng sáng lập. So in our time that we've had here together, I just wanted to share those thoughts so that you have a full understanding of the Amway business, this idea that is Amway. Và đó là lý do vì sao tôi đứng đây ở ngày hôm nay để chia sẻ và giúp cho các anh chị hiểu rõ hơn về những giá trị cốt lõi của Amway này, nhìn sâu hơn vào cơ hội kinh doanh Amway của chúng ta. And especially for those of you who are here for the first time, I hope you get a glimpse and a feeling of why we feel this business is so special. Còn đối với những người mới đến đây lần đầu tiên thì tôi muốn truyền đến các anh chị đó là cái cảm giác tại sao chúng tôi lại cam kết với cái hoạt động kinh doanh này như vậy. And that those elements are critical for you and for your future. Và tất cả những điều mà tôi nói đến, những nhân tố đó sẽ quyết định đến tương lai và sự thành công của các anh chị. And that those elements have been essential for the success of this business, whether it's the last 5 years in Vietnam or it was the last 50 years around the world. Và đó chính là những cái nhân tố quan trọng nhất, những nhân tố thiết yếu nhất đã khiến cho Amway Việt Nam của các bạn thành công trong 5 năm và trên toàn cầu là hơn 50 năm qua. And let me just close with a story about how those values came to life. Và bây giờ thì tôi sẽ kể cho các anh chị nghe một cái câu chuyện để chứng minh rằng là những cái điều mà tôi vừa nói có thể đem đến cuộc sống cho các anh chị vào cuộc sống đời thực của chúng ta. Many years ago, when the business was very small and was only in the United States. Tôi nhớ lại vào cái thời điểm đầu tiên khi mà cái cơ hội kinh doanh này bắt đầu thì nó rất là nhỏ, mới khởi nghiệp ở Mỹ thôi. A man came to see my father and Jay. Và có một cái người đàn ông thì đến gặp hai nhà đồng sáng lập là cha tôi và ông Jay. And he was from a big company called the Grace Chemical Company, and they made products just like Amway did in the home care area. Và ông ấy đến từ một cái công ty rất là lớn, là công ty về hóa chất và họ sản xuất những cái hóa mỹ phẩm dùng cho gia đình giống như là Amway này. And they were interested in this direct selling method that had started with Amway. Và vào lúc đó thì họ cảm thấy rất là hứng thú với cái mô hình kinh doanh trực tiếp của Amway. And he wanted to buy the company. Và họ muốn mua Amway của chúng ta. And Dad and Jay Vanando were gracious and they were nice to him, but they said, "We're not going to sell the company. This is a business we believe in." Và vào lúc đó thì cha tôi và ông Jay thì rất là niềm nở để tiếp đón cái vị khách đó, nhưng mà cuối cùng thì cái câu trả lời là chúng tôi sẽ không bán bởi vì chúng tôi tin tưởng cái hoạt động kinh doanh này. But the man said to him, "You better think about it carefully because I'm from a big company and we make products just like yours." Và lúc đó thì cái người đàn ông đó nó nói với cả hai nhà đồng sáng lập là này, hãy suy nghĩ cho cẩn thận bởi vì chúng tôi là một công ty rất là lớn và chúng tôi sẽ sản xuất những cái sản phẩm giống hệt như Amway. And Dad and Jay were very familiar with this company. It was famous throughout the United States.
Và lúc đó thì cái công ty đó rất là nổi tiếng ở Mỹ và đã phát triển rất là rộng rồi. And the CEO was very well known. Và cái người chủ tịch điều hành của cái công ty đó thì rất là nổi tiếng. And the man said, I just want to let you know that if you won't sell the business, we're going to compete with you. Và cái người đàn ông đó nói với cả hai nhà sáng lập là hãy suy nghĩ cho kỹ, bởi vì nếu như các anh không bán cho chúng tôi thì chúng tôi sẽ cạnh tranh trực tiếp với các anh. And we're a big company, so we might put you out of business. Và rõ ràng là họ là một cái công ty lớn và họ muốn rằng sẽ có thể dập tắt được cái kinh doanh của chúng ta. And I loved what Dad and Jay did next. Và vào lúc đó thì tôi rất là yêu và tôi cảm thấy rất là nể phục cái điều mà hai nhà đồng sáng lập đã làm lúc đó. They went to the warehouse and they grabbed the sales kit and they gave it to him and said, if you're going to compete with us, you might as well know how we do it and do it right. So here's our sales kit. Và cha tôi đã đi xuống nhà kho của Amway và lấy một bộ khởi động và đưa cho cái người đàn ông đó và nói rằng nếu như các ông muốn cạnh tranh với Amway thì hãy hiểu rõ nó và làm thật là đúng. Here's everything we do. Here's exactly how we do it. We want you to know. Bởi vì trong cái bộ khởi động này là tất cả những gì mà chúng tôi làm và tất cả những cách thức mà nhà phân phối của chúng tôi đang làm. Well, the man took the kid and kind of went on his way. Và lúc đó thì cái người đàn ông đó cười và cầm cái bộ khởi động đó và ra về. And this other company did indeed start a competing business. Và cuối cùng thì ông ta làm cái điều đó thật, ông ta mở ra một công ty để cạnh tranh trực tiếp với Amway. And they invested and they started this business in the United States. Và họ cũng bắt đầu hoạt động kinh doanh này ở Mỹ để cạnh tranh. And after about 2 or 3 years, they went out of business. It went bankrupt. Thế nhưng mà chỉ sau khoảng 2 cho đến 3 năm thôi thì cái công ty đó bị phá sản và họ phải ra khỏi cái ngành này. And there was a number of years later when Dad was traveling in the United States and saw this very famous businessman who had owned this company. Và rất là nhiều năm sau khi mà cha tôi đang đi công tác thì ông có nhìn thấy cái người đàn ông đã đến để mua cái công ty rất là nhiều năm trước, bởi ông rất là nổi tiếng. And he was in an airport and went up to him and introduced himself. Và lúc đó thì cha tôi đến để gặp cái người đàn ông đó. And he reminded this person of the story. He said, you sent someone to try to buy our company many years ago. Và cha tôi có nói rằng là anh có phải là cái người mà trước đây đã đến để định mua công ty của tôi không? And then you tried to compete with us. Và tôi nhớ rằng là hình như là anh cũng đã mở một công ty để cạnh tranh với chúng tôi đúng không? And my dad said, whatever happened to that company? Và cha tôi hỏi rằng là thế thì chuyện gì đã xảy ra với công ty của anh rồi? And this man said, you know very well what happened to that company. We went out of business and we lost a lot of money. Và gương mặt của người đàn ông đó thì tối sầm lại và nói rằng là thực ra thì anh biết thừa là chuyện gì đã xảy ra. Chúng tôi đã bị phá sản và phải rút ra cái ngành kinh doanh này rồi và chúng tôi mất rất là nhiều tiền. And my dad looked at him and said, how could that be? We gave you the business kit and everything we had. Và lúc đó thì cha tôi cảm thấy rất là bất ngờ và hỏi rằng là tại sao anh lại có thể kinh doanh thất bại như vậy, bởi vì là tôi đã chia sẻ với anh tất cả cái hoạt động kinh doanh của tôi rồi mà. And this gentleman was a big, tall man. Và cái lúc đó thì cái người đàn ông kia, một người đàn ông rất là to lớn. And he got very close to my father and he put his finger in my father's chest. Và lúc đó thì cái người đàn ông đó cúi xuống rất là sát cha tôi và dùng ngón tay của mình ấn vào vai của cha tôi. And he said, young man, you may have given us the business kit. Và chàng trai trẻ ơi, chắc chắn là anh còn giấu một điều gì đó đằng sau những cái cơ hội kinh doanh này. But I think you left something out. Có thể là anh đã đưa cái bộ khởi động cho tôi, nhưng chắc chắn anh đã giấu một điều gì đó mà không chia sẻ với tôi. Right? You left something Khoan, out. khoan, khoan. Liệu có điều gì ở đằng sau đó không anh chị? Nói được không? Con nghe mày rõ, mày nói nha. And I love that story because it's so true. Our kit and everything we do as a company is published for the world to see and compete with us. Và đây là một cái câu chuyện mà tôi rất là thích, bởi vì các chị thấy rằng là cái cơ hội kinh doanh này và cái cuốn khởi động của chúng ta là được rất là rộng rãi trên toàn cầu này, ai cũng thể đọc được và có thể cạnh tranh với Amway. But the thing that makes Amway special and that makes us so great. Nhưng mà có một điều khiến cho chúng ta trở nên đặc biệt và làm cực kỳ tốt trong suốt thời gian qua. And the things that nobody else can copy or duplicate. Và đó là một điều mà không ai có thể copy được, không ai có thể sao chép được. Are each and every one of you. Đó chính là mỗi các anh chị, mỗi bản thân chúng ta đều không thể so sánh được, chính là các anh chị. You are the Amway. Bởi vì bản thân các anh chị chính là cơ hội kinh doanh này, bản thân các anh chị chính là Amway. Like I said, Amway isn't about buildings, Amway is about people. Và đó chính là lý do tại sao tôi nói rằng cơ hội kinh doanh này không phải là kinh doanh như thế nào, mà tất cả là về con người. And when we believe in the future of our business, it's because we believe in your future and your potential. Cũng giống như là việc chúng ta tin tưởng vào cơ hội kinh doanh này bắt đầu từ việc tin tưởng vào các anh chị, tin tưởng vào tương lai và tin tưởng vào tiềm năng của các anh chị.
And we believe it because we've seen it throughout the last 50 years. Đó là những điều mà chúng tôi đã nhìn thấy trong suốt hơn 50 năm qua và ngày hôm nay tôi lại đang nhìn thấy ở đây. We have been able to watch people all over the world from all sorts of backgrounds grab onto the business and work hard to achieve their success. Chúng tôi đã nhìn thấy tất cả mọi người trên thế giới này, những con người đến từ nhiều nền tảng khác nhau đã nắm chặt cái cơ hội này và họ đã nỗ lực hết sức mình. And we know that if they can do it, Và chúng ta biết rằng nếu như họ làm được then you can do it. thì chắc chắn rằng các anh chị cũng có thể làm được. So as we gather at this time of celebration, looking back over the past 5 years, Và ngày hôm nay khi mà chúng ta ngồi ở đây để kỷ niệm cho một cái chặng đường 5 năm, nhìn lại những gì đã diễn ra qua 5 năm qua, I want you to know how excited we are about the next 5 years and far beyond. vậy thì chắc chắn rằng chúng ta đang rất hào hứng với những điều gì sắp xảy ra, có thể là 5 năm tới hoặc rất nhiều năm tới. And how much we believe in you and your potential. Và điều quan trọng hơn nữa là niềm tin mà chúng tôi đặt vào các anh chị nó lớn như thế nào. And I look forward to being part of building this business Và tôi muốn là một phần để xây dựng cái kinh doanh này cùng với bản thân các anh chị, together with all of you. cùng với tất cả các anh chị, cộng tác cùng với tất cả các anh chị. Congratulations on your 5-year anniversary. Thank you, everybody. Thank you for coming. Xin chúc mừng lễ kỷ niệm 5 năm của tất cả các anh chị của